Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 11 tháng 10 trên kênh FBNC. Quý vị thân mến, một quan chức kỹ thuật phần mềm của Lầu Năm Góc vừa cảnh báo Bắc Kinh hiện đang thống trị toàn cầu về trí tuệ nhân tạo AI và Mỹ phải mất 15 đến 20 năm mới mong lật ngược được tình thế. Việc Washington bị Bắc Kinh uy hiếp sẽ chỉ là vấn đề thời gian, và khi đó Hoa Kỳ sẽ không còn cách nào khác ngoài việc đứng nhìn nền an ninh quốc gia bị đe dọa nghiêm trọng. Liệu trí tuệ nhân tạo có phải là vũ khí tối tân nhất mà Trung Quốc hạ knock out đại kình địch Mỹ hay không? Hãy cùng tìm hiểu trong bản tin hôm nay. Khoan nói đến chuyện trong tương lai, ở thì hiện tại hai ông lớn Mỹ-Trung vẫn đang đấu đá kịch liệt trên nhiều mặt trận. Trung Quốc vừa liên hoàn đả kích Mỹ, mỉa mai giới chức Washington mộng tưởng mình làm James Bond trong bộ phim Điệp viên 007, suốt ngày mải mê vẽ ra những kịch bản chiến tranh lạnh không tưởng. Phía Hoa Kỳ cũng bị tố đã hạch sách du học sinh Trung Quốc bằng những màn thẩm vấn suốt 50 giờ liền, sau đó thẳng tay trục xuất những sinh viên này về nước. Ở một diễn biến khác, cay cú với Trung Quốc, Ấn Độ ngày càng thắt chặt quan hệ với Mỹ, ấn định kim chỉ nam cho an ninh khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Một số tin tức đáng chú ý khác, 16 người thiệt mạng trong vụ rơi máy bay ở Nga. Iran sản xuất uranium làm giàu vượt mức cho phép. Anh và Ireland tranh luận gay gắt về Brexit. Tất cả những tin tức mới nhất trên toàn cầu sẽ được chuyển đến quý vị ngay sau đây. Hôm 10 tháng 10, Giám đốc Bộ phận Kỹ thuật phần mềm của Lầu Năm Góc Nicholas Challen đã tuyên bố từ chức nhằm phản đối việc chính quyền Hoa Kỳ tỏ ra bình chân như vậy trước sự phát triển như vũ bão của Trung Quốc trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo. Trong bài phỏng vấn với tờ Financial Times, ông Challen cho biết chính quyền của Tổng thống Joe Biden đang hoàn toàn lép vế trước Trung Quốc về lĩnh vực này nhưng lại không có một động thái hay giải pháp khắc phục nào. Cũng theo ông Challen, việc Trung Quốc uy hiếp Mỹ chỉ là vấn đề thời gian, và khi đó Hoa Kỳ sẽ không còn cách nào khác ngoài việc đứng nhìn nền an ninh quốc gia bị đe dọa nghiêm trọng. Tôi thừa nhận rằng chúng ta đang thua và không có cách nào lật ngược tình thế, chí ít là trong khoảng từ 15 đến 20 năm nữa. Bắc Kinh đang thống trị toàn cầu về những tiến bộ trong trí tuệ nhân tạo, máy học và khả năng điều khiển mọi thứ. Những công nghệ này còn tối tân hơn nhiều so với những gì chúng ta đạt được với F-35. Ai thống trị nó sẽ là ông vua của toàn thế giới. Ông Challen cũng chỉ trích các biện pháp an ninh mạng của chính phủ Mỹ hiện nay nếu đem so sánh với Trung Quốc chỉ là trứng chọi đá, mà nguyên nhân là do thiếu sự quan tâm và đầu tư đúng mức từ chính phủ, cũng như các tập đoàn công nghệ lớn. Ông thẳng thừng đổ lỗi cho Google khi không chịu hợp tác với chính quyền, trong khi đó ở Trung Quốc, các tập đoàn công nghệ lớn như Baidu, Alibaba buộc phải hợp tác với chính phủ trong việc chia sẻ dữ liệu và công nghệ lõi. Theo ông Challen, việc cấp bách cần làm ngay bây giờ là Mỹ phải tìm cách thu hút, giữ chân các nhân tài trong lĩnh vực này, cũng như tăng nguồn ngân sách phân bổ hàng năm cho việc nghiên cứu và triển khai các giải pháp mới. Hiện tại, số tiền hàng năm mà Washington phân bổ chỉ vỏn vẹn 1,5 tỷ đô la, khá khiêm tốn so với những gì ông lớn châu Á đầu tư cho AI. Theo dự kiến, ông Challen sẽ có buổi điều trần trước Quốc hội Mỹ vào tuần tới nhằm giải trình về những mối đe dọa từ Trung Quốc trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo và trên không gian mạng. Đại sứ Trung Quốc tại Mỹ, Tân Cương, người vốn dùng những lời lẽ êm dịu với nước sở tài, nay đã dùng luận điệu gay gắt để gửi thông điệp đến Nhà Trắng. Cụ thể, ông nói rằng Mỹ nên ngừng vẽ ra vở kịch chiến tranh lạnh kiểu 007 và ngồi xuống với Trung Quốc để nói về việc hàn gắn rạn nứt của hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Trước đó, ông Tân đã điện đàm với giới chức Mỹ để phản đối việc cơ quan tình báo Trung ương Hoa Kỳ CIA thành lập bộ phận chuyên trách các vấn đề về Trung Quốc để đối phó với điều mà giám đốc CIA William Shepard gọi là một chính phủ Trung Quốc thù địch, mối đe dọa địa chính trị quan trọng nhất mà Mỹ phải đối mặt trong thế kỷ 21. Hôm 9 tháng 10, ông Tân đã cho rằng nhận xét của ông Bush là tính toán sai lầm nghiêm trọng nhất trong quan hệ song phương. Tổng thống Joe Biden đã tuyên bố trong bài phát biểu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc rằng Mỹ không tìm kiếm một cuộc chiến tranh lạnh mới, nhưng những gì Hoa Kỳ đang làm chứng minh điều ngược lại. Chúng ta không muốn đối đầu với nhau, thế thì tại sao Hoa Kỳ lại tìm cách dựng nên vở kịch lấy cảm hứng từ các bộ phim Điệp viên 007, mà trong đó họ sắm vai James Bond? Tại sao phải làm phức tạp hóa vấn đề trong khi cả hai chỉ cần ngồi xuống đàm phán? Vị đại sứ khẳng định rằng hai nước nên cần giữ một cái đầu lạnh để đưa mọi thứ đi về đúng quỹ đạo vốn có của nó trong việc củng cố mối quan hệ song phương.
Trong tuần trước, Mỹ-Trung đã cố gắng giảm leo thang căng thẳng với việc Cố vấn An ninh Quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan đã hội đàm với Cố vấn Chính sách đối ngoại cấp cao của Trung Quốc Dương Khiết Trì tại Thụy Sĩ để tìm cách tháo ngòi nổ của mâu thuẫn Mỹ-Trung. Phó Thủ tướng Lưu Hà cũng đã trao đổi với đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai vào ngày 8 tháng 10 để hối thúc Hoa Kỳ dỡ bỏ các rào cản thuế quan. Những cạnh tranh trong kinh tế, thương mại là điều bình thường, điều quan trọng là các nước cần làm thế nào để cân bằng được những điều đó, ông nói. Trung Quốc sẵn sàng trao đổi thêm với phía Hoa Kỳ, thu hẹp những khác biệt và cùng nhau tạo điều kiện, thúc đẩy những mặt tích cực trong quan hệ song phương trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau và hợp tác cùng có lợi, ông nói. Vị đại sứ cũng cho biết, Bắc Kinh có những mối quan ngại riêng như việc các công ty Trung Quốc ngày càng gặp khó khăn khi đầu tư vào Washington và niêm yết trên thị trường chứng khoán Mỹ. Ông viện dẫn hơn 900 công ty Trung Quốc phải chịu nhiều hạn chế khác nhau và Mỹ đã sử dụng an ninh quốc gia như một cái cớ để nhắm vào các công ty Trung Quốc. Ông nói cả hai quốc gia đã duy trì liên lạc ở nhiều cấp độ khác nhau trên mặt trận thương mại và kinh tế và mối quan tâm mỗi bên có thể được đặt lên bàn thỏa thuận, nhưng Mỹ phải có thái độ chân thành với Trung Quốc. Căng thẳng Mỹ-Trung tiếp tục leo thang. Mới đây, lãnh sự quán Trung Quốc tại Los Angeles, Mỹ đã cáo buộc Hoa Kỳ thẩm vấn liên tục một sinh viên nước này một cách vô cớ tại sân bay. Cơ quan này cũng cảnh báo sinh viên Trung Quốc về rắc rối an ninh tại biên giới Hoa Kỳ. Tổng lãnh sự quán ở Los Angeles nhắc nhở các sinh viên du học nâng cao nhận thức về an ninh, chú ý đến những rủi ro mà họ có thể gặp phải khi xuất nhập cảnh, liên tục đề phòng và tìm cách ứng phó linh hoạt, cơ quan ngoại giao Trung Quốc tuyên bố. Cảnh báo của lãnh sự quán Trung Quốc được đưa ra chưa đầy 2 tuần sau khi Đại sứ quán Trung Quốc phản đối Mỹ về việc thẩm vấn một sinh viên hơn 50 giờ tại sân bay Houston và sau đó là trục xuất sinh viên đó về nước. Cơ quan này cho biết sinh viên bị giam và thẩm vấn trong một không gian nhỏ mà không được hỗ trợ thức ăn, nước uống và cuối cùng bị trục xuất sang nước thứ ba dựa trên những cáo buộc vô căn cứ. Theo lãnh sự quán này, một số sinh viên Trung Quốc đã bị các nhân viên biên phòng tại sân bay quốc tế Los Angeles thẩm vấn liên tục về những nội dung như mục đích học tập, kết quả học tập, hồ sơ kỷ luật. Một số người thậm chí còn bị đe dọa, uy hiếp và bị hạn chế quyền tự do trong nhiều giờ và cuối cùng bị từ chối nhập cảnh và phải hồi hương về Trung Quốc. Cơ quan này còn viện dẫn trong một số trường hợp, sinh viên Trung Quốc đã bị các quan chức thực thi pháp luật Mỹ thẩm vấn và tịch thu các thiết bị điện tử cá nhân khi rời khỏi đất nước. Lãnh sự quán Trung Quốc cho biết đã gửi thông điệp mạnh mẽ cho phía Hoa Kỳ, kêu gọi nước sở tại sửa chữa sai lầm và ngừng viện nhiều lý do khác nhau để áp đặt những hạn chế không chính đáng đối với sinh viên Trung Quốc. Cơ quan này cho rằng việc sinh viên Trung Quốc đến Mỹ du học góp phần thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau và tình hữu nghị giữa hai nước. Việc hợp tác giáo dục và văn hóa Trung Mỹ mang lại lợi ích của cả hai bên. Trung Quốc kêu gọi phía Hoa Kỳ chào đón sinh viên, ngay lập tức ngừng phổ biến khái niệm an ninh quốc gia và thẩm vấn, quấy rối, trục xuất sinh viên Trung Quốc đang học tập tại Mỹ, lãnh sự quán Trung Quốc nhấn mạnh. Cảnh báo trên đã nêu rõ những căng thẳng giữa hai nước kể từ khi Hoa Kỳ cáo buộc hành vi gián điệp và đánh cắp công nghệ của các sinh viên và nhà nghiên cứu khoa học Trung Quốc. Một số nhà nghiên cứu Trung Quốc đã bị truy tố trong 2 năm qua với tội danh đánh cắp bí mật thương mại và sử dụng ngân quỹ của Mỹ để phát triển công nghệ ở Trung Quốc. Thì thực cũng là một nguyên nhân chính gây căng thẳng giữa hai nước. Vào tháng 6 năm ngoái, Hoa Kỳ đã cấm các sinh viên và nhà nghiên cứu sau Đại học Trung Quốc học tập hoặc làm việc tại Hoa Kỳ nếu trước đó họ có liên quan với quân đội Trung Quốc. Vào tháng 7, hơn 500 sinh viên các chuyên ngành khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học của Bắc Kinh đã trình báo với Đại sứ quán Trung Quốc tại Mỹ rằng visa của họ bị Washington từ chối. Đến đầu tháng 9, Hoa Kỳ đã thu hồi hơn 1.000 thị thực của người Trung Quốc. Trong cuộc gặp với Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman tại Thiên Tân vào tháng 7, các quan chức Bắc Kinh đã thúc giục Washington loại bỏ các hạn chế về thị thực đối với sinh viên Trung Quốc cũng như công dân nước này. Trong một cuộc phỏng vấn với tạp chí Trung Quốc Caixin tuần trước, ông David Milley, nhà ngoại giao tại Đại sứ quán Mỹ ở Bắc Kinh cho biết cả hai bên đều hy vọng mở rộng giao lưu nhân dân để cải thiện quan hệ, nhưng có lẽ việc này cần được xem xét trong thời gian dài do ảnh hưởng của đại dịch coronavirus. Mỹ đã cấp hơn 85.000 thị thực cho sinh viên Trung Quốc kể từ tháng 5 và một nửa trong số đó là các chuyên ngành STEM. Kể từ ngày 1 tháng 8, sinh viên Trung Quốc, nhóm lớn nhất trong số sinh viên quốc tế ở Mỹ, đã được phép trở lại Hoa Kỳ để học tập mà không bị cách ly. Mối quan hệ ngày càng căng thẳng giữa Trung Quốc và Mỹ chính là đòn bẩy để Hoa Kỳ và các đồng minh càng xích lại gần nhau, tạo thành liên minh vững chắc để đối trọng với Bắc Kinh ngoan cường. Trong khi chảo lửa biên giới Trung Quốc-Ấn Độ vẫn ngày đêm sục sôi, đôi bên dàn trận sẵn sàng nghênh chiến, thì Washington, New Delhi vẫn đang giữ quan hệ nồng ấm, thậm chí là thắt chặt hợp tác song phương trên nhiều mặt trận. Cụ thể, Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman đã có chuyến thăm 2 ngày tới Ấn Độ sau khi Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đến Mỹ tham dự hội nghị thượng đỉnh đầu tiên của Bộ
Bộ Tứ Kim Cương. Trong chuyến thăm, bà Sherman đã gửi thông điệp rằng quan hệ đối tác giữa Ấn Độ và Hoa Kỳ là không thể thiếu đối với hòa bình và an ninh của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Tại một phiên họp tại Mumbai, nữ Thứ trưởng Mỹ phát biểu rằng sự trỗi dậy của Ấn Độ và Trung Quốc đã được thúc đẩy bởi sự trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, nhưng hai nước đã đi qua những con đường khác nhau. Bắc Kinh đang tìm cách phá hoại chính hệ thống đã mang lại lợi ích cho họ trong nhiều thập kỷ để tìm về chủ nghĩa độc tài, đi theo chủ trương cá lớn nuốt cá bé, tự cho mình quyền bắt nạt, uy hiếp và ép buộc các quốc gia khác. Trong khi cùng với Mỹ, Ấn Độ vẫn tôn trọng trật tự quốc tế, các nền dân chủ như New Delhi và Washington có trọng trách chứng minh con đường mà hai nước mang lại cuộc sống tốt đẹp cho người dân của mình như trao quyền tự do kinh doanh, tự do ngôn luận. Bà Sherman cũng đã gửi thông điệp Mỹ mong muốn hợp tác quân sự chặt chẽ hơn với Ấn Độ. Hợp tác an ninh quân sự song phương Mỹ-Ấn đang ngày càng phát triển mạnh mẽ. Chúng tôi mong muốn mở rộng hợp tác trên nhiều lĩnh vực, bao gồm cả việc chia sẻ thông tin nhiều hơn, tổ chức các cuộc tập trận chung song phương và đa phương, cũng như tăng cường hợp tác trong lĩnh vực hàng hải. Bên cạnh đó, nữ Thứ trưởng cũng cho biết hai nước sẽ tăng cường hợp tác trong lĩnh vực thương mại. Bà nói, Ấn Độ và Hoa Kỳ là hai nền dân chủ lớn nhất thế giới, là những quốc gia đa dạng nhất. Sự đa dạng của chúng ta làm cho chúng ta mạnh mẽ hơn. Mỹ hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Ấn Độ. Hợp tác thương mại song phương Mỹ-Ấn đang trên đà phá vỡ các kỷ lục. Bà chia sẻ thêm, Washington và New Delhi chia sẻ giá trị và lý tưởng chung. Hai nước đều sở hữu những nhà cách tân và doanh nhân vĩ đại, những nhân tố thúc đẩy lợi thế của Mỹ-Ấn trên trường quốc tế trong các lĩnh vực công nghệ, y học, kỹ thuật, năng lượng sạch, văn hóa và nghệ thuật. Mỹ-Ấn tin tưởng vào sức mạnh của thị trường tự do, thương mại được điều tiết thích hợp để tăng cường sự thịnh vượng của quốc gia và người dân của hai nước. Với mối quan hệ gắn kết, tôi thật sự tin rằng không có thách thức nào mà hai nước không thể cùng nhau vượt qua, nữ Thứ trưởng nhấn mạnh. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 10 tháng 10, Anh và Ireland đã có một cuộc tranh luận về các hiệp định giao thương thời kỳ hậu Brexit. Theo đó, trong đoạn tweet được đăng tải cùng ngày, nhà đàm phán Brexit người Anh David Frost khẳng định EU buộc phải đồng ý thay đổi đáng kể trong việc áp đặt các biện pháp giao thương với lãnh thổ Bắc Ireland thuộc Anh nếu muốn hoàn tất sớm các thủ tục hậu ly hôn Anh-EU. Theo ông Frost, những thỏa thuận giữa London và Bắc Ireland là một phần của nghị định thư Brexit mà Anh đã đàm phán với EU, nhưng London cho biết nó cần phải sửa đổi do những rào cản pháp lý trong việc nhập khẩu hàng hóa của Anh vào Bắc Ireland. Vùng lãnh thổ thuộc Anh nhưng vẫn được hưởng đầy đủ các quy chế và đặc quyền của EU. Đáp lại, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao và Thương mại Ireland Simon Coveney cho biết việc sửa đổi nghị định thư nói trên là lằn ranh đỏ mà London không thể vượt qua. Do đó, các thỏa thuận hậu Brexit còn bị tắc nghẽn trong thời gian dài khi cả hai phía Anh và EU không tìm được tiếng nói chung. Ủy ban châu Âu dự kiến sẽ đưa ra các biện pháp mới vào ngày 13 tháng 10 tới để làm dịu tình hình, bao gồm một số điều chỉnh nhỏ nhằm thuận lợi giao thương. Các biện pháp này được đưa ra bao gồm đơn giản thủ tục hải quan, thông quan đối với thịt sữa và các sản phẩm khác như thuốc men và các nhu yếu phẩm. Tuy là một phần của Anh nhưng Bắc Ireland là nằm trong Liên minh châu Âu và điều đó có nghĩa là hàng hóa xuất khẩu từ đây sang phần còn lại của EU sẽ không cần phải kiểm tra hải quan, thuế quan hay thủ tục giấy tờ. Tuy nhiên, hàng hóa nhập khẩu từ Anh sẽ bị kiểm tra gắt gao trên khu vực biên giới ở eo biển Ireland. Và kết quả là tắc nghẽn dòng chảy thương mại giữa hai bờ lãnh thổ, điều khiến các thành viên Hoàng gia Anh không hài lòng vì dù gì Bắc Ireland cũng là một phần của London. Cuối cùng, ông Frost nhấn mạnh rằng London hoàn toàn có quyền đơn phương hành động theo Điều 16 của Hiến pháp Anh, trong đó quy định Anh có quyền tự vệ chính đáng với các phần lãnh thổ thuộc về mình nếu có bất kỳ điều gì đe dọa, không chỉ quân sự mà còn là thương mại. Hôm 10 tháng 10, người đứng đầu cơ quan hạt nhân Iran Mohammad Eslami cho biết nước này đã sản xuất được hơn 120 kg, tương đương với 265 bao uranium làm giàu 20%, cao hơn nhiều so với mức cho phép của cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc. Theo ông Eslami, thỏa thuận hạt nhân 2015 giữa Iran với các cường quốc G5+1 đã quy định các nước đối tác sẽ cung cấp cho Tehran lượng uranium được làm giàu 20%, nhằm mục đích khởi động các lò phản ứng hạt nhân dùng cho nghiên cứu. Tuy nhiên, số uranium lại không được giao đến tay Iran, do đó nước này phải tự sản xuất để sử dụng, ông Eslami nói trong một cuộc phỏng vấn. Theo các điều khoản của thỏa thuận hạt nhân, Iran bị cấm làm giàu uranium trên 3,67%, ngoại trừ mục đích nghiên cứu vì hòa bình. Vào tháng 9, Cơ quan Năng lượng Quốc tế IAEA cho biết kho dự trữ uranium được làm giàu 20% độ tinh khiết của Iran, ước tính đạt 84,3 kg.
tăng đáng kể từ 62,8 kg so với 3 tháng trước đó. Các nhà khoa học ước tính rằng phải cần ít nhất 170 kg uranium làm giàu 20% để chế tạo bom nguyên tử. Thỏa thuận hạt nhân hay còn được gọi là Kế hoạch hành động toàn diện chung hay JCPOA đã đưa ra nhiều ưu đãi kinh tế cho Iran để đổi lấy những giới hạn trong chương trình hạt nhân của nước này nhằm ngăn chặn Tehran phát triển vũ khí hạt nhân. Vào năm 2018, Mỹ đã đơn phương rút khỏi thỏa thuận dưới thời của Tổng thống Donald Trump, nhưng Anh, Pháp, Đức, Trung Quốc và Nga đã cố gắng duy trì thỏa thuận. Hôm 10 tháng 10, Bộ Tình trạng Khẩn cấp của Nga cho biết một chiếc máy bay chở một nhóm vận động viên nhảy dù đã bị rơi sau khi cất cánh ở khu vực Taraktan, khiến 16 người thiệt mạng và 6 người bị thương. Chiếc máy bay trên đã bị rơi khi cách mặt đất 70 mét. Nguyên nhân ban đầu được cho là động cơ bên trái của chiếc máy bay đã gặp trục trặc và buộc phải hạ cánh khẩn cấp gần thành phố Manselit. Tuy nhiên, cánh của chiếc máy bay đã va chạm vào một phương tiện khác và khiến nó bị đâm sầm xuống đất. Theo thống đốc Tatarstan, máy bay khi đó chở 20 người và 2 phi hành đoàn. Sau tai nạn, chỉ có 6 người được cứu và tất cả đang trong tình trạng nguy kịch. Chiếc máy bay xấu số trên thuộc dòng phi cơ L410 Tupolev do một câu lạc bộ hàng không ở Manselit đăng ký sở hữu. Tuy nhiên, người đại diện câu lạc bộ này từ chối trả lời bình luận và đang đợi kết luận từ phía các nhà điều tra. Các tiêu chuẩn an toàn hàng không của Nga đã được thắt chặt trong những năm gần đây, nhưng các vụ tai nạn vẫn liên tiếp xảy ra, đặc biệt là ở các vùng hẻo lánh. Hồi tháng trước, một chiếc máy bay vận tải Antonov An-26 đã bị rơi ở vùng viễn đông của Nga, khiến 6 người thiệt mạng. Vào tháng 7, 28 người cũng đã bị thương vong khi chiếc máy bay phản lực cánh quạt hai động cơ Antonov An-26 gặp tai nạn ở Kamchatka. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế của FBNC ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.